Con người sống ở đời, có lẽ chỉ có tình yêu là điều duy nhất không thể nắm bắt trong tay. Nó không phải thứ bạn cứ cố gắng là nhất định sẽ có được, và cũng không phải thứ bạn vứt sang một bên là sẽ ở nguyên vị trí đó. Bạn không thể biết được tình yêu sẽ đến khi nào, và cũng không thể biết được mình tại sao lại thích một người. Có đôi khi bạn đã chuẩn bị sẵn sàng tinh thần để yêu, nhưng người ấy lại một mực không chịu xuất hiện. Và ngược lại, có đôi khi bạn đang tính vớ bừa một người ở bên, thì người ấy lại xuất hiện trước mắt bạn. Dù gặp đúng người vào sai thời điểm, hay vào đúng thời điểm lại gặp sai người, chung quy lại cũng là các bạn không có duyên. Thứ gọi là tình yêu không thể đong đếm được bằng tình yêu, không thể ép buộc bằng nguyên tắc, chỉ dựa vào việc có yêu hay không, bạn có bằng lòng hay không. Có người nói, không có tiền, không có kinh tế sẽ không có được tình yêu lâu dài. Tôi đồng ý với quan điểm, bởi vì dù sao so với những giá trị tinh thần hư ảo, thứ có thể cầm nắm được mới khiến người ta cảm thấy an toàn nhất. Thế nhưng, không ai bắt buộc bạn phải chọn một trong hai cả. Sau khi có tình yêu, bạn vẫn có thể tiếp tục cố gắng để có được tiền tài. Tiếc là có nhiều người đã đánh mất mình trong quá trình nỗ lực ấy. Họ quên đi cảm xúc ban đầu của mình, để rồi từ đó mới sinh ra những vội bạc, không trân trọng. Có lẽ điều mà những người xung quanh hay nói với bạn nhất chính là đừng mơ mộng nữa. Ở đời này mày có thể tin bất kỳ thứ gì, chứ đừng tin tình yêu. Có lẽ chính bản thân bạn cũng hay tự nhủ, vì một người mà cố gắng quên mình, thực chất cũng chẳng phải sự lựa chọn khôn ngoan gì cho cam. Nhưng từ đầu đến cuối, tôi đều tin rằng thế giới này đông đúc là thế. Nhất định sẽ có một người cũng tin tưởng vào tình yêu như tôi. Nhất định sẽ có một người vì thích một người khác mà cam tâm tình nguyện làm rất nhiều việc. Nhất định sẽ có một người thương một người khác bằng trọn con tim. Nhất định sẽ có một người giống tôi, bằng lòng ở bên một người đến già. Chỉ là tôi chưa gặp được một người như thế mà thôi, và bạn cũng chưa gặp được một người như thế mà thôi. Thế nên, chờ thêm một chút nữa thôi, nhất định người ấy sẽ xuất hiện, sẽ khiến bạn một lần nữa tin rằng tình yêu chân thành thực sự tồn tại trên đời này. Thời gian dạy cho chúng ta rất nhiều thứ, dạy cho chúng ta ích kỷ, lạnh lùng và dối trá. Nhưng thời gian cũng khiến bạn hiểu rõ hơn một điều rằng, có được người kề vai sát cánh không rời là chuyện khó khăn tới cỡ nào. Có lẽ sẽ có rất nhiều người nói yêu bạn, nói thích bạn, muốn được ở bên bạn, sẵn sàng dùng lời ngon tiếng ngọt để dỗ dành bạn. Nhưng người thực sự tin vào tình yêu như bạn lại ít lắm, ít vô cùng. Nhiều người nghĩ tình yêu là quyết định có được thông qua nhiều cân nhắc. Thực tế, ngay vào khoảnh khắc bạn quyết định lôi tình yêu ra để suy tính, tình yêu đã biến mất rồi. Tình yêu chân chính phải là anh rất tốt, em rất tốt, chúng mình yêu nhau, và rồi muốn được đi cùng nhau. Không có gì phức tạp hết, đơn giản là gặp được một người thấy yên bình trong tim, và thế là cả đời không hối hận. Có lẽ sẽ có rất nhiều người yêu sai người, có rất nhiều người phải nói lời chia tay, có rất nhiều người đến cuối cùng cũng không tìm được kết quả mình muốn. Tình yêu đúng là không thể khiến người ta no bụng, cũng không làm người ta giàu có. Nhưng nếu bạn thật sự yêu một người, thực sự gặp được một người xứng đáng, bạn sẽ biết tình yêu chân chính là sau khi gặp được nhau, hai bạn đều sẽ trở thành những phiên bản tốt hơn của chính mình. Một tình yêu như thế sẽ khiến bạn cảm thấy biết ơn, cảm thấy hưởng thụ, cảm thấy thỏa mãn. Một tình yêu như thế sẽ không dễ dàng rời xa, bởi vì bạn sẽ không nỡ, giống như cách bạn không nỡ rời xa khỏi thế giới này. Bởi vậy, nên đừng vì từng tổn thương mà mất niềm tin vào tình yêu, đừng vì từng bị phản bội mà cho rằng tất cả mọi người trên thế giới này đều như vậy. Bạn biết mà, những chuyện không may
Những chuyện không hay ho ngày nào cũng xảy ra, nhưng vẫn có người ngày nào cũng cảm thấy hạnh phúc. Tất cả phụ thuộc vào việc bạn chọn tin tưởng điều gì. Cứ tin tưởng đi, bởi người với người chung quy lại rất khác nhau. Có lẽ ai cũng thích mình giàu có, thích nhà cao cửa rộng, nhưng không phải ai cũng sẽ vì những thứ này mà từ bỏ một mối quan hệ. Vẫn sẽ có những người muốn cố gắng từng chút một vì tình yêu. Có lẽ sẽ có rất nhiều người nói thứ họ cần không phải là tình yêu, họ cũng không tin vào chuyện tình cảm. Nếu bạn cũng như vậy, tôi sẽ không phản bác và cũng chẳng đồng tình, nhưng tôi hiểu bạn và tôn trọng quyết định của bạn. Chỉ là tôi muốn hỏi một câu, một người không tin vào tình yêu như bạn phải làm sao mới sưởi ấm được trái tim mình? Một người sống mà không cảm nhận được sự ấm áp, vậy cuộc sống còn nghĩa lý gì không? Có câu nói thế này, rất nhiều thứ chỉ khi bạn tin tưởng mới có thể tồn tại. Bởi thế nên, hãy tin thứ mà bạn muốn tin. Cuộc sống không chỉ đi theo một khuôn mẫu, cuộc đời cũng không chỉ có một dáng vẻ. Có lẽ quá nửa những người xung quanh bạn đều phản đối bạn, nhưng nếu đó không phải là điều mà bạn muốn, đừng miễn cưỡng bắt mình phải tiếp nhận. Bạn chỉ cần tiếp tục bước về mục tiêu mà mình đã đặt ra thôi. Cứ tin tưởng đi rằng thế giới này luôn có một người giống bạn, cũng đang chờ một người khác xuất hiện. Cứ tin tưởng đi rằng thế giới này luôn có một người giống bạn, cũng tin tưởng vào tình yêu, tin rằng cuộc đời này mình nhất định sẽ có được hạnh phúc. Chờ thêm một chút thôi, đừng tạm bợ, đừng nhượng bộ, đừng qua loa, đừng chịu đựng. Nếu không tuổi già dài đằng đẵng ở bên một người không hợp sẽ khiến bạn thà rằng cứ một mình ngay từ đầu. Chờ thêm một chút thôi, nếu bạn sẵn sàng tin tưởng, bạn nhất định sẽ đợi được người ấy, người sẽ yêu bạn, thương bạn, mang lại hạnh phúc cho bạn.